tỉnh dậy trong thân xác phế vật. Tiếng chuông đồng hồ cổ vang lên từng hồi trầm đục, như gọi hồn từ cõi u minh. Ta mở mắt. Không phải thiên kiếp, không phải linh giới, mà là một căn phòng xa hoa, nhưng lạnh lẽo đến rợn người. Trần nhà được chạm khắc bằng gỗ tử đàn quý hiếm, ánh sáng từ ngọn đèn dầu mờ nhạt hắt lên những bức tranh tường mô tả cảnh long lân hội tụ. Nhưng tất cả vẻ đẹp ấy không thể che giấu được sự u ám đang bao trùm nơi này, một loại khí tức mục nát, như thể chủ nhân của căn phòng đã bị thế gian vứt bỏ từ lâu. Ta kẻ từng đứng trên đỉnh thế giới, vô địch trong vạn giới, thất bại trong lần độ kiếp cuối cùng, linh hồn ta bị xé nát, tan biến trong lôi đình. Nhưng không ngờ, ý chí bất diệt lại đưa ta xuyên qua thời không, nhập vào thân xác của một kẻ bị gọi là phế vật. Nhị hoàng tử tỉnh rồi, mau báo cho thái y. Tiếng hô hoán vang lên ngoài cửa. Ta nhíu mày. Nhị hoàng tử, phế vật. Ký ức tràn về như thác lũ. Thân thể này là của Triệu Vân Hiên, nhị hoàng tử của Đại Tần đế quốc. Sinh ra yếu ớt, kinh mạch bẩm sinh tắc nghẽn, không thể tu luyện. Mẫu phi mất sớm, không ai chống lưng. Trong cung, hắn là trò cười. Ngoài cung, là cái bóng bị lãng quên. Một thân thể yếu ớt, bị người trong cung khinh thường, bị huynh trưởng chèn ép, bị phụ hoàng lạnh nhạt. Một kẻ sống không bằng chết. Ta cười lạnh. Phế vật sao? Ta sẽ cho các ngươi thấy thế nào là nghịch thiên cải mệnh. Ta ngồi dậy, cảm nhận từng luồng khí tức yếu ớt trong cơ thể. Không linh lực, không tu vi. Nhưng ta có thứ mà thế gian này không ai có, trí tuệ và ký ức của kẻ từng vô địch. Thái y đến rồi, điện hạ hãy nằm xuống. Ta phất tay, ánh mắt lạnh lùng quét qua. Cút. Cả gian phòng lặng ngắt. Thái y run rẩy, không dám trái lời. Ta đứng dậy, từng bước chậm rãi nhưng vững chắc. Từ hôm nay, nhị hoàng tử phế vật đã chết. Kẻ sống trong thân xác này là ta. Ta bước đến trước gương đồng. Gương phản chiếu một gương mặt thanh tú, nhưng tái nhợt và yếu ớt. Đôi mắt từng vô thần, nay ánh lên tia sắc bén như kiếm. Ta giơ tay, chạm vào trán nơi từng là tâm mạch bị phong ấn. Phong ấn bằng trận pháp cổ. Là ai lại ra tay với một hoàng tử máu mủ? Ta nhắm mắt, vận dụng ký ức về trận pháp thời thượng cổ. Một luồng khí mỏng như tơ hiện lên, ta bắt đầu giải khai từng tầng phong ấn. Mồ hôi túa ra, nhưng ta không dừng lại. Một tiếng rắc vang lên trong đầu. Phong ấn đầu tiên đã phá. Ngay lúc đó, một luồng khí nóng trào lên từ đan điền. Ta cười khẽ. Dù chỉ là tia linh lực yếu ớt, nhưng với ta, đó là khởi đầu của một cuộc tái sinh. Điện hạ, có người từ điện thái tử đến. Ta quay lại, ánh mắt lạnh lẽo. Ai? Là thị nữ của thái tử điện hạ, nói có quả thăm bệnh. Ta cười nhạt. Quả thăm bệnh? Hay là thăm dò? Thái tử Triệu Vân Minh huynh trưởng cùng cha khác mẹ, người đang được xem là người kế vị. Hắn từng sai người đánh nhị hoàng tử trọng thương, khiến thân thể này suýt mất mạng. Ta bước ra cửa, nhìn thị nữ đang cúi đầu. Mang vào đi. Nàng ta run rẩy, đặt một hộp gỗ lên bàn. Ta mở ra, bên trong là một bình thuốc màu đỏ sậm, tỏa ra mùi tanh nhẹ. Ta nhíu mày. Huyết tán đan, loại thuốc làm tán khí huyết, khiến người uống càng yếu hơn. Ta cười lạnh, truyền lời đến thái tử, ta sẽ đích thân cảm tạ hắn. Thị nữ tái mặt, vội lui ra. Ta nhìn ra cửa sổ, nơi ánh trăng đang dần lên cao. Đêm nay, một phế vật đã chết, và một kẻ từng vô địch thế gian đã trở lại. Lửa đã nhen, gió sẽ nổi. Ta đứng trước cửa sổ, ánh trăng lạnh lẽo chiếu lên gương mặt tái nhợt nhưng ánh mắt đã khác xưa. Trong lòng, một ngọn lửa âm ỉ cháy, không phải lửa giận, mà là lửa của khát vọng tái sinh. Điện hạ, người không nên đứng lâu ngoài gió đêm. Một giọng nói nhẹ nhàng vang lên sau lưng. Ta quay lại, là Tiểu Lục, thị nữ duy nhất còn ở lại bên cạnh thân thể này, dù bị mọi người chê cười là trung thành với phế vật. Nàng ta cúi đầu, không dám nhìn thẳng, nhưng ta thấy rõ đôi mắt nàng lo lắng, chân thành và có chút gì đó như hy vọng. Ngươi tên gì? Ta hỏi, dù ký ức của thân thể này đã cho ta câu trả lời. Tiểu Lục, thưa điện hạ. Tốt, từ nay, ngươi là người của ta, ai dám động đến ngươi, chính là động đến ta. Nàng ngẩng đầu, sững sờ, có lẽ chưa từng nghe nhị hoàng tử nói ra lời nào mạnh mẽ như vậy. Ta không cần nàng cảm động, ta cần lòng trung thành, và nàng là một trong số ít người còn có thể tin được trong cung cấm này. Ta quay lại bàn, mở hộp gỗ chứa huyết tán đan, một loại độc dược ngấm ngầm, nếu ta là kẻ ngu ngốc, có lẽ đã uống vào mà không nghi ngờ gì, nhưng ta thì khác. Tiểu Lục, mang bình thuốc này đến Thái y viện, bảo họ phân tích thành phần, ta muốn biết ai là người luyện ra nó. Vâng, điện hạ. Ta ngồi xuống, bắt đầu vẽ lên giấy một trận pháp đơn giản, tụ linh trận. Dù thân thể này chưa thể tu luyện, nhưng với một chút linh khí vừa khơi thông,
ta có thể bắt đầu hấp thu linh khí từ thiên địa, từng chút một. Ta sẽ không vội, ta sẽ không nóng nảy, nhưng từng kẻ một, từng kẻ đã trà đạp thân thể này, sẽ phải trả giá. Một cơn gió lướt qua, làm rung nhẹ rèm cửa. Trong bóng tối, một đôi mắt đang quan sát từ xa lặng lẽ, lạnh lùng. Cùng lúc đó, tại điện thái tử, Triệu Vân Minh ngồi trên ghế ngọc, tay cầm chén trà, ánh mắt hờ hững nhìn ra ngoài sân. Hắn tỉnh rồi sao? Một thái giám cúi đầu, vâng, thưa điện hạ. Nhưng, hắn không uống thuốc. Ồ, thái tử nhếch môi, một con chó sắp chết mà còn biết nghi ngờ. Hắn đứng dậy, ánh mắt lóe lên tia sắc lạnh. Không sao, nếu hắn đã tỉnh, thì trò chơi mới, bắt đầu. Rét bóng tối trong cung cấm. Đêm đã khuya, trong điện Vân Hiên, ta ngồi giữa trận pháp tụ linh vừa hoàn thành. Những tia linh khí mỏng manh từ thiên địa bắt đầu tụ lại, như sương mù quấn quanh thân thể. Dù chỉ là một tia linh lực, nhưng với ta kẻ từng đứng trên đỉnh thế giới đó là mồi lửa đầu tiên để thiêu rụi cả thiên hạ. Ta mở mắt, trong đầu, hàng ngàn công pháp, trận pháp, bí thuật từ kiếp trước lần lượt hiện lên. Nhưng thân thể này quá yếu, ta phải bắt đầu từ những bước cơ bản nhất. Tiểu Lục, dạ, điện hạ. Ngươi từng nói mẫu phi ta để lại một vật bí mật. Vâng, là một hộp gỗ, giấu trong bức tượng Quan Âm ở hậu điện. Nhưng, ngươi không cho ai động vào. Ta đứng dậy, dẫn ta đến đó. Hậu điện Vân Hiên cung. Ánh đèn dầu leo lét, ta gạt lớp bụi trên tượng Quan Âm, tìm thấy một khe nhỏ phía sau gáy tượng. Một trận pháp phong ấn đơn giản nhưng với người không biết tu luyện là bất khả xâm phạm. Ta vận linh lực, phá trận. Một tiếng cạch vang lên, tượng mở ra, để lộ một hộp gỗ màu đen. Bên trong một cuốn sách nhỏ, một viên ngọc màu tím và một mảnh lụa thêu hình hoa sen. Ta cầm cuốn sách lên, là Tử Huyền Tâm Quyết, một công pháp cổ xưa, chuyên dành cho người có kinh mạch tắc nghẽn. Mẫu phi đã biết trước số phận ta. Viên ngọc tím tỏa ra khí tức kỳ lạ, không phải linh thạch, mà là ngọc tử huyền vật dẫn truyền linh lực, có thể giúp người tu luyện vượt qua nghẽn mạch. Ta siết chặt tay, mẫu phi đã chết, nhưng bà để lại cho ta con đường sống, ta sẽ không phụ lòng bà. Tiểu Lục, từ nay trở đi, không ai được vào hậu điện nếu không có lệnh ta. Vâng, điện hạ. Cùng lúc đó, tại điện thái tử, Triệu Vân Minh nhận được tin, nhị hoàng tử không những tỉnh lại, mà còn bắt đầu tu luyện. Hắn phá được phong ấn. Thái tử siết chặt chén trà, ánh mắt lóe lên tia sát khí. Truyền lệnh, tăng giám sát Vân Hiên cung, nếu hắn có động tĩnh bất thường, lập tức báo ta. Tử Huyền Tâm Quyết. Trời chưa sáng, trong hậu điện Vân Hiên cung, ta ngồi xếp bằng giữa trận pháp tụ linh, viên ngọc tử huyền đặt trước mặt, ánh sáng tím nhạt tỏa ra như hơi thở của thiên địa. Cuốn bí pháp Tử Huyền Tâm Quyết nằm mở trước mặt. Đây không phải công pháp cao cấp, nhưng lại là duy nhất có thể giúp thân thể này vượt qua nghẽn mạch, một kỳ tích mà cả Thái Y viện từng tuyên bố là bất khả. Ta nhắm mắt, bắt đầu vận hành tâm pháp, linh khí từ trận pháp tụ lại, dẫn qua viên ngọc, rồi chậm rãi chảy vào đan điền. Đau đớn, như từng mạch máu bị thiêu đốt, nhưng ta không dừng lại. Kẻ từng độ kiếp thất bại, chẳng lẽ lại khuất phục trước một chút đau đớn? Ta cắn răng, tiếp tục dẫn khí, từng luồng linh lực nhỏ như sợi tơ bắt đầu len lỏi vào kinh mạch. Một tiếng rắc vang lên, trong cơ thể một đoạn nghẽn mạch đã được khai thông. Ta mở mắt, mồ hôi ướt đẫm áo, nhưng ánh mắt rực sáng. Một ngày, ta sẽ khiến cả Đại Tần phải cúi đầu trước kẻ từng bị gọi là phế vật. Tại điện thái tử, Triệu Vân Minh nhận được tin, nhị hoàng tử đã bắt đầu tu luyện và có dấu hiệu thành công. Không thể nào, hắn vốn không thể tu luyện. Thái tử đứng dậy, ánh mắt lạnh lẽo, truyền lệnh cho vệ tinh tối nay lẻn vào Vân Hiên cung, ta muốn biết hắn đang giấu thứ gì. Đêm đó, tại Vân Hiên cung, ta vẫn ngồi tu luyện, linh lực trong đan điền đã tụ được một tia nhỏ đủ để thi triển một thuật phòng thân đơn giản. Bỗng, một luồng khí lạ xuất hiện ngoài trận pháp, ta mở mắt, ánh nhìn sắc bén. Ra đi, ngươi nghĩ ta không biết có kẻ lẻn vào sao? Một bóng đen xuất hiện, toàn thân bịt kín, ánh mắt lạnh như băng. Ngươi, không phải nhị hoàng tử. Ta cười nhạt, ta là hắn, nhưng cũng không phải hắn. Tên sát thủ lao tới, kiếm vung lên như tia chớp, ta vận linh lực, thi triển Tử Huyền Băng Ảnh, một chiêu phòng ngự cơ bản trong tâm quyết. Một lớp băng tím hiện lên, chặn đòn tấn công, tên sát thủ lùi lại, kinh ngạc. Ngươi đã tu luyện? Ta không trả lời, một chiêu phá ảnh quyết tung ra, đánh văng tên sát thủ khỏi trận pháp. Hắn ngã xuống, máu trào ra miệng. Truyền lời đến thái tử, nếu còn dám động đến ta,
lần sau, kẻ chết sẽ là hắn. Ta quay lưng, không thèm nhìn lại. Sáng hôm sau, tin đồn lan khắp hoàng cung, nhị hoàng tử phế vật đã đánh bại một sát thủ trong đêm. Không ai tin, nhưng cũng không ai dám phủ nhận. Một cơn gió mới đã nổi lên trong cung cấm Đại Tần. Dư chấn trong bóng tối. Sáng hôm sau, Vân Hiên cung vẫn yên tĩnh như mọi ngày. Nhưng ta biết, sau trận đụng độ đêm qua, những con mắt trong bóng tối đã bắt đầu chuyển động. Tiểu Lục bước vào, sắc mặt lo lắng. Điện hạ, có người từ Thái y viện đến. Họ nói muốn kiểm tra thân thể người. Ta cười nhạt. Thái y viện, hay là tai mắt của thái tử? Họ nói là theo lệnh của hoàng hậu. Ta nhíu mày. Hoàng hậu mẫu thân của thái tử Triệu Vân Minh, một người quyền lực, sắc sảo và tàn nhẫn. Nếu bà ta đã ra tay, nghĩa là ta đã bắt đầu khiến họ lo lắng. Cho họ vào, ta muốn xem họ định giở trò gì. Trong điện, hai vị thái y bước vào, một già một trẻ. Người già là Thái y Trương, từng chữa trị cho hoàng thất nhiều năm. Người trẻ là Lý Tấn, ánh mắt sắc bén, không giống một thầy thuốc, mà giống một người, được huấn luyện để dò xét. Ta để họ bắt mạch. Thái y Trương cau mày, Lý Tấn thì cố giữ vẻ bình thản. Điện hạ, mạch tượng có chút biến động. Có phải người đã bắt đầu tu luyện? Ta không phủ nhận. Phải. Nhưng, kinh mạch của người vốn bị phong bế. Là ai giúp người khai thông? Ta nhìn thẳng vào mắt hắn. Ngươi hỏi như thể đang điều tra tội phạm. Lý Tấn giật mình, vội cúi đầu. Thần không dám. Ta cười lạnh. Truyền lời đến hoàng hậu, nếu bà ta muốn biết ta đang làm gì, cứ đến hỏi trực tiếp. Đừng sai người đến thăm dò như kẻ trộm. Hai thái y tái mặt, vội cáo lui. Tối hôm đó, tại điện hoàng hậu. Hoàng hậu ngồi trước bàn trà, ánh mắt lạnh lẽo. Bên cạnh là thái tử Triệu Vân Minh. Hắn đã bắt đầu tu luyện, và có vẻ không đơn giản. Mẫu hậu, nếu để hắn tiếp tục, sẽ là mối họa. Hoàng hậu gật đầu. Ta sẽ ra tay, nhưng không phải bằng kiếm, mà bằng luật lệ. Ý người là, ta sẽ đề nghị hoàng thượng kiểm tra lại tư cách kế vị của các hoàng tử. Nếu hắn không đủ tư chất, sẽ bị loại bỏ khỏi dòng kế vị. Thái tử cười nhạt. Một đòn chính trị. Hay lắm. Tại Vân Hiên cung, ta ngồi trước bàn đá, ánh trăng chiếu lên cuốn Tử Huyền Tâm Quyết. Linh lực trong đan điền đã tụ được một vòng nhỏ đủ để thi triển vài chiêu cơ bản. Nhưng ta biết, tu vi không phải thứ duy nhất cần trong cung đình. Ta cần thế lực, đồng minh và bí mật. Ta mở mảnh lụa hoa sen mẫu phi để lại. Bên dưới lớp thêu là một dòng chữ nhỏ, gần như mờ nhạt. Nếu con đọc được dòng này, hãy đến tàng thư các. Bí mật của mẫu phi nằm ở tầng thứ 3. Ta siết chặt tay. Mẫu phi không chỉ để lại công pháp, bà để lại một bí mật có thể thay đổi vận mệnh. Bí mật tàng thư các. Trăng mờ như lưỡi liềm bạc treo lơ lửng giữa trời, ánh sáng yếu ớt xuyên qua tầng mây dày đặc, phủ lên hoàng cung một màn sương lạnh lẽo. Ta khoác áo choàng đen, thân ảnh hòa vào bóng tối, lặng lẽ rời khỏi Vân Hiên cung. Mục tiêu đêm nay tàng thư các, nơi cất giữ toàn bộ điển tịch, mật thư và công pháp tối mật của Đại Tần. Tàng thư các nằm phía sau điện Văn Minh, được canh gác bởi cấm vệ quân và bao phủ bởi 3 tầng trận pháp cảnh giới. Nhưng với ta kẻ từng bước qua vạn kiếp lôi đình, từng phá vỡ đại trận của thần tộc, những thứ này chỉ như trò trẻ con. Ta thi triển ảnh bộ quyết, thân ảnh mờ đi như khói, lướt qua các trạm gác như bóng ma. Mỗi bước chân đều không để lại tiếng động, mỗi hơi thở đều hòa vào gió đêm. Chỉ trong vài hơi thở, ta đã đứng trước cánh cửa đá khắc hình long phụng lối vào tầng 3, nơi mẫu phi từng để lại dấu tích. Tầng 3, nơi cất giữ bí mật của mẫu phi, cũng là nơi không ai được phép đặt chân đến, trừ khi có lệnh của hoàng đế. Ta lấy mảnh lụa thêu hoa sen, vận linh lực truyền vào ký hiệu ẩn. Một tiếng cạch khẽ vang lên, cửa đá hé mở, để lộ một hành lang hẹp dẫn xuống dưới lòng đất. Không khí bên trong lạnh buốt, mang theo mùi ẩm mốc và máu khô. Tầng 3 tàng thư các. Không giống hai tầng trên đầy sách cổ và điển tích, tầng 3 chỉ có một bàn đá phủ bụi, một bức tranh cổ treo trên tường và một hộp ngọc lam đặt trên bệ đá. Ta mở hộp, bên trong là một lệnh bài bằng huyền thiết, khắc hình hoa sen 8 cánh và một chữ ẩn cổ ngữ. Khí tức từ lệnh bài khiến linh lực trong cơ thể ta dao động, đây không phải vật tầm thường. Ẩn các, tổ chức sát thủ và tình báo từng khuynh đảo các triều đại, từng được xem là truyền thuyết. Ta nhìn lên bức tranh cổ vẽ một nữ nhân áo tím, đứng giữa biển lửa, tay cầm lệnh bài hoa sen. Ánh mắt nàng sắc như kiếm, lạnh như băng, nhưng trong đó có một tia dịu dàng quen thuộc, là mẫu phi. Phía sau bức tranh, ta tìm thấy một mảnh giấy nhỏ, đã ố vàng, chữ viết bằng máu. Nếu con đọc được dòng này, nghĩa là con đã sống sót. Hãy tìm đến ẩn các,
Họ sẽ giúp con hoàn thành vận mệnh. Mẫu thân Lạc Tâm. Ta siết chặt lệnh bài. Mẫu phi không chỉ để lại công pháp, bà để lại một con đường phản công từ trong bóng tối. Nếu ẩn các vẫn còn tồn tại, ta sẽ tìm được họ. Và khi đó, ta sẽ có thứ mà thái tử không bao giờ có, một thế lực trong bóng tối, trung thành tuyệt đối. Bên ngoài tàng thư các, một bóng đen đứng trên mái điện văn minh, ánh mắt lạnh lẽo nhìn về phía tầng 3. Hắn đã vào được. Hắn đã tìm thấy lệnh bài. Người đó lấy ra một ngọc phù, bóp nát, một luồng khí chuyển đi trong vô hình. Phải báo cho người đó. Tại điện hoàng hậu. Hoàng hậu ngồi trước bàn trà, tay cầm chuỗi ngọc, ánh mắt trầm xuống khi nghe tin. Tầng 3 tàng thư các, chỉ có một người từng vào được, là Lạc Tâm. Mẫu hậu, nếu hắn tìm ra bí mật đó, không thể để hắn sống thêm. Giọng bà lạnh như băng. Triệu Vân Hiên đã không còn là phế vật, hắn phải chết trước khi quá muộn. Tại Vân Hiên cung, ta trở về trước khi trời sáng, trong tay là lệnh bài ẩn các, trong lòng là ngọn lửa đang bùng cháy. Mẫu phi, con sẽ tìm ra sự thật, và con sẽ khiến những kẻ đã hại người phải trả giá. Trận pháp tụ linh trong hậu điện sáng lên lần nữa. Ta ngồi xuống, bắt đầu tu luyện, nhưng lần này không chỉ để mạnh hơn mà để chuẩn bị cho một cuộc chiến ngầm, nơi bóng tối sẽ nuốt chửng ánh sáng giả tạo của hoàng quyền. Dấu vết trong bóng tối. Sau khi trở về từ tàng thư các, ta dành cả ngày để nghiên cứu lệnh bài hoa sen. Trên mặt sau của nó có khắc một chuỗi ký tự cổ là mật văn của ẩn các, chỉ những người từng được truyền thừa mới có thể giải mã. Ta vận linh lực, dẫn khí vào từng ký tự. Một bản đồ hiện lên trong đầu, không phải bản đồ địa lý, mà là mạng lưới mật đạo trong hoàng cung, dẫn đến một nơi gọi là Thiên Tĩnh, một mật thất bị phong ấn dưới lòng đất, nơi từng là trung tâm của ẩn các. Nếu mẫu phi từng là người của ẩn các, thì bí mật về cái chết của bà và cả thân thế thật sự của ta đều nằm ở đó. Đêm hôm đó, ta lặng lẽ rời khỏi Vân Hiên cung, theo bản đồ mật đạo. Mỗi bước đi đều được tính toán, mỗi ngã rẽ đều được ghi nhớ. Cuối cùng, ta đứng trước một cánh cửa đá khắc hình hoa sen nở rộ, biểu tượng của ẩn các. Ta đặt lệnh bài vào khe đá. Một tiếng cạch vang lên, cửa mở ra, để lộ một căn phòng nhỏ, phủ đầy bụi và mạng nhện. Nhưng ở giữa phòng, một người đang ngồi áo choàng đen, mặt che kín, khí tức như hòa vào bóng tối. Ngươi mang theo lệnh bài của Lạc Tâm. Giọng nói trầm thấp, nhưng không hề thù địch. Ta là con của bà. Người đó im lặng một lúc, rồi gật đầu. Ta là Ảnh Tử, người cuối cùng còn lại của ẩn các trong hoàng cung. Nếu ngươi là con của Lạc Tâm, thì ngươi có quyền biết sự thật. Sự thật được hé lộ. Mẫu phi Lạc Tâm không phải phi tần bình thường. Bà là thủ lĩnh ngầm của ẩn các, từng cứu hoàng đế khỏi một cuộc ám sát, nhưng sau đó bị chính hoàng hậu hãm hại, vu oan là phản nghịch. Hoàng hậu sợ thế lực của ẩn các, bà ta đã dùng kế ly gián, khiến hoàng thượng nghi ngờ Lạc Tâm. Cuối cùng, mẫu phi ngươi bị ép uống độc, chết trong cô độc. Ta siết chặt tay, ánh mắt rực lửa. Và ta bị phong ấn kinh mạch từ khi còn nhỏ, là bà ta làm. Phải, hoàng hậu không muốn ngươi lớn lên trở thành mối đe dọa cho thái tử. Ta đứng dậy, ánh mắt lạnh như băng. Ta sẽ không để mẫu phi chết oan, và ta sẽ không để ẩn các bị chôn vùi. Ảnh Tử nhìn ta, ánh mắt lóe lên tia kỳ vọng. Nếu ngươi muốn khôi phục ẩn các, hãy đến Vạn Cốt Lâm, nơi đó những người còn sống sót đang ẩn mình. Ta gật đầu, ta sẽ đi, nhưng trước đó ta có một món nợ phải thanh toán. Tại điện thái tử, Triệu Vân Minh nhận được tin nhị hoàng tử đã đột nhập tàng thư các và có thể đã tìm thấy lệnh bài ẩn các. Hắn đang đào mồ cho chính mình. Thái tử đứng dậy, ánh mắt lạnh lẽo. Chuẩn bị, ta sẽ đích thân đến Vân Hiên cung. Ta muốn nhìn thấy ánh mắt tuyệt vọng của hắn trước khi hắn biến mất khỏi hoàng cung. Ván cờ máu. Trời chưa sáng, nhưng Vân Hiên cung đã bị bao phủ bởi một tầng khí tức lạ. Không phải sương mù, mà là sát khí âm thầm, lạnh lẽo, như lưỡi dao giấu trong tay áo. Ta ngồi xếp bằng trong hậu điện, linh lực vận chuyển ổn định. Sau 3 ngày tu luyện liên tục, ta đã bước vào luyện khí tầng 3, tốc độ khiến bất kỳ ai trong hoàng cung cũng phải kinh hãi nếu biết được. Ảnh Tử nói đúng, chỉ khi có mục tiêu, tu luyện mới như lửa cháy rừng khô. Tiểu Lục bước vào, sắc mặt tái nhợt. Điện hạ, thái tử đến. Ta mở mắt, ánh nhìn sắc như kiếm. Cuối cùng cũng đến. Tiền điện Vân Hiên cung. Triệu Vân Minh bước vào, áo bào trắng thêu kim long, ánh mắt cao ngạo, sau lưng là 2 thị vệ thân tín. Hắn nhìn quanh, cười nhạt. Vân Hiên đệ, nghe nói đệ đã khỏe lại, ta đến thăm. Ta bước ra, áo đen đơn giản, không trang sức,
không tùy tùng, nhưng khí thế không hề thua kém. Thái tử Giá Lâm, thật vinh hạnh, nhưng ngươi đến thăm bệnh hay đến xác nhận ta còn sống? Triệu Vân Minh nhướng mày, rồi bật cười. Đệ vẫn sắc sảo như xưa, nhưng đừng quên, trong cung này, kẻ yếu không có quyền nói chuyện như vậy. Ta tiến lên một bước, ánh mắt lạnh như băng. Vậy sao? Vậy để ta nhắc lại, kẻ từng sai người ám sát ta là ai? Không khí đông cứng, hai thị vệ siết chặt chuôi kiếm, nhưng thái tử chỉ cười, ánh mắt lóe lên tia nguy hiểm. Đệ có bằng chứng không? Ta giơ tay, ném ra một mảnh ngọc vỡ ngọc truyền âm của tên sát thủ đêm đó. Trong đó, giọng nói của thái tử vang lên rõ ràng, nếu hắn còn sống, ngươi không cần quay về. Triệu Vân Minh biến sắc, nhưng hắn nhanh chóng lấy lại bình tĩnh. Ngươi nghĩ thứ này có thể khiến phụ hoàng tin sao? Một phế vật vừa mới tu luyện, một kẻ không có thế lực, không có hậu thuẫn. Ta cười nhạt, rút từ tay áo ra lệnh bài hoa sen. Ngươi sai rồi, ta có thứ mà ngươi không có, bóng tối. Ánh mắt thái tử chấn động, hắn nhận ra biểu tượng đó, hắn biết ẩn các là gì, và hắn biết nếu ẩn các trở lại, ngai vàng của hắn sẽ lung lay. Ngươi, dám? Ta không chỉ dám, ta sẽ làm. Ta quay lưng, không thèm nhìn hắn thêm lần nào nữa. Từ hôm nay, Vân Hiên Cung là nơi cấm kỵ, bất kỳ ai bước vào, không có lệnh ta, giết không tha. Tối hôm đó, tại mật thất Thiên Tĩnh, Ảnh Tử quỳ một gối trước ta, dâng lên một cuộn mật thư. Thưa điện hạ, đây là danh sách những người từng trung thành với Lạc Tâm nương nương, họ đang ẩn mình trong dân gian, chờ ngày tái xuất. Ta mở cuộn thư, những cái tên hiện lên quan viên, võ tướng, thậm chí có cả một vị trưởng lão trong Thái Y viện. Tốt, tập hợp họ. Từ hôm nay, ẩn các, tái sinh. Mau trên cờ trắng. Sáng hôm sau, tin tức về lệnh bài ẩn các lan khắp hoàng cung như gió lùa qua rừng trúc. Các quan viên bắt đầu xôn xao, các cung nữ thì thầm, và cả những kẻ từng khinh thường nhị hoàng tử bắt đầu nhìn hắn bằng ánh mắt khác. Tại điện thái tử, Triệu Vân Minh đập mạnh tay xuống bàn ngọc. Hắn dám công khai lệnh bài, hắn muốn khiêu chiến với ta. Hoàng hậu ngồi bên, ánh mắt trầm xuống. Không thể để hắn sống thêm, ta đã chuẩn bị một món quà cho hắn. Là gì? Một cuộc kiểm tra tư cách hoàng tử, do chính hoàng thượng chủ trì. Thái tử nhếch môi, hay lắm, một đòn chính trị, nếu hắn thất bại, sẽ bị loại khỏi dòng kế vị. Tại Vân Hiên Cung, Tiểu Lục mang đến một tờ chiếu thư, hoàng thượng triệu tập toàn bộ hoàng tử đến Điện Thiên Minh để kiểm tra tư chất, tu vi và khả năng trị quốc. Ta cầm chiếu thư, ánh mắt lạnh lẽo. Một cuộc kiểm tra hay là một cuộc hành hình trá hình? Ta quay sang Ảnh Tử, người vừa xuất hiện từ mật thất. Ngươi từng nói ẩn các có người trong Thái Y viện. Phải, trưởng lão Dương Khải, ông ta từng là người của mẫu phi. Tốt, ta cần ông ấy xác nhận công pháp của ta để chứng minh ta không phải phế vật. Ảnh Tử gật đầu, ta sẽ đưa ông ấy đến. 3 ngày sau, tại Điện Thiên Minh, hoàng thượng ngồi trên long tọa, ánh mắt uy nghi nhưng mệt mỏi. Bên dưới là các hoàng tử, quan viên và đại thần. Triệu Vân Minh đứng bên phải, áo bào trắng, khí thế như rồng. Ta đứng bên trái, áo đen đơn giản, nhưng ánh mắt như lưỡi kiếm. Hôm nay, trẫm muốn kiểm tra tư chất của các hoàng tử. Ai xứng đáng, sẽ được tiến cử làm người kế vị. Hoàng hậu mỉm cười, ánh mắt lướt qua ta như lưỡi dao. Bắt đầu từ nhị hoàng tử. Ta bước lên, đặt tay lên trụ linh thạch, một khối đá cổ dùng để đo tu vi. Nếu không có linh lực, nó sẽ không phát sáng. Nếu có, sẽ hiện màu tương ứng. Ta vận khí, một luồng linh lực trào lên, dẫn vào trụ linh thạch. Ánh sáng tím nhạt hiện lên luyện khí tầng 3. Cả Điện Thiên Minh xôn xao. Một kẻ từng bị phong mạch, giờ đã tu luyện đến tầng 3 chỉ trong chưa đầy 1 tháng. Không thể nào. Hắn là thiên tài tu luyện. Hoàng hậu biến sắc, thái tử siết chặt tay. Ta quay sang, giọng bình thản. Thần còn có thể thi triển một chiêu. Ta vận khí, thi triển Tử Huyền Băng Ảnh, một chiêu phòng ngự cấp thấp, nhưng đủ để chứng minh khả năng thực chiến. Một lớp băng tím hiện lên, bao phủ quanh người ta như áo giáp. Hoàng thượng gật đầu, ánh mắt lóe lên tia tán thưởng. Tốt, không ngờ nhị hoàng tử lại có tiến bộ như vậy. Hoàng hậu vội chen vào. Nhưng, công pháp này không phải của Đại Tần, là tà pháp thì sao? Ta giơ lệnh bài hoa sen. Đây là công pháp của mẫu phi Lạc Tâm, người từng cứu hoàng thượng khỏi ám sát. Nếu là tà pháp, vậy thì chính hoàng thượng đã sống nhờ tà pháp. Cả điện lặng ngắt, hoàng thượng trầm ngâm, rồi phất tay. Đủ rồi,
Nhị hoàng tử, vượt qua. Ta cúi đầu, nhưng ánh mắt lướt qua thái tử như lời tuyên chiến. Tối hôm đó, tại điện thái tử, Triệu Vân Minh đập vỡ chén ngọc. Hắn đã thắng một ván, nhưng ván tiếp theo sẽ là sinh tử, lưỡi dao trong tay ánh trăng. Đêm hôm đó, tại Vân Hiên cung, ta ngồi một mình trong hậu điện, ánh trăng chiếu qua song cửa, dọi lên lệnh bài hoa sen đặt trên bàn đá. Trận pháp tụ linh vẫn vận hành, linh khí tụ lại quanh người như sương mù tím nhạt. Thái tử đã lộ sát ý, hoàng hậu đã ra tay, hoàng thượng vẫn im lặng. Ta biết, cuộc kiểm tra chỉ là bước khởi đầu, ván cờ thật sự là tranh đoạt lòng tin của thiên tử và giành lấy thế lực trong bóng tối. Tiểu Lục bước vào, sắc mặt nghiêm trọng. Điện hạ, có người cầu kiến, là một nữ nhân mang theo tín vật của mẫu phi. Ta đứng bật dậy, đưa nàng vào. Một khắc sau, nàng bước vào, áo choàng tím nhạt, gương mặt che nửa bằng lụa mỏng, nhưng ánh mắt kia sâu thẳm, lạnh lùng và quen thuộc. Ta là Lạc Tuyết Linh, con gái nuôi của Lạc Tâm nương nương, từng là người thừa kế Ẩn Các. Tim ta khựng lại một nhịp. Mẫu phi có một người con nuôi. Mẫu phi từng nói, nếu một ngày ta gặp nguy hiểm, hãy tìm đến người mang lệnh bài hoa sen. Nay ta đến để hoàn thành lời hứa cuối cùng với người. Nàng lấy ra một mảnh ngọc vỡ nửa còn lại của lệnh bài ta đang giữ. Hai nửa hợp lại mới là lệnh bài chính thống của Ẩn Các. Ta đặt hai mảnh lại gần nhau, một luồng khí tức cổ xưa bùng lên, khiến cả căn phòng chấn động. Trên mặt ngọc, một dòng chữ hiện ra. Ẩn Các tái sinh chỉ khi huyết mạch Lạc gia và người thừa kế chính thống hợp nhất. Ta nhìn nàng, nàng nhìn ta. Từ nay, ta sẽ là mắt và tai của người trong cung, còn người là thanh kiếm của mẫu phi. Ta gật đầu, từ giờ, chúng ta là đồng minh. Cùng lúc đó, tại điện hoàng hậu, một mật báo được đưa đến tay bà. Hoàng hậu đọc xong, sắc mặt tái đi. Lạc Tuyết Linh còn sống. Thái tử cau mày. Ai? Con gái nuôi của Lạc Tâm, từng được huấn luyện để kế thừa Ẩn Các. Nếu nàng ta đã xuất hiện, thì ván cờ này không còn là giữa ta và hắn nữa, mà là giữa ánh sáng và bóng tối. Tại mật thất Thiên Tĩnh, ta và Lạc Tuyết Linh cùng đứng trước bản đồ cổ của hoàng cung. Những điểm sáng hiện lên là các mật điểm, nơi Ẩn Các từng cài người. Chúng ta sẽ khôi phục từng điểm một, tập hợp lại, và khi thời cơ đến, ta siết chặt nắm tay. Chúng ta sẽ lật đổ tất cả những kẻ đã chôn vùi mẫu phi, Vạn Cốt Lâm. 3 ngày sau cuộc kiểm tra tại Điện Thiên Minh, Vân Hiên cung trở nên tĩnh lặng một cách kỳ lạ. Không còn thị vệ lảng vảng, không còn cung nữ dò xét. Nhưng ta biết đó không phải yên bình, mà là sự chuẩn bị trước bão tố. Lạc Tuyết Linh bước vào hậu điện, mang theo một bản đồ cổ. Vạn Cốt Lâm nằm ngoài biên giới phía Tây, từng là nơi Ẩn Các đặt trụ sở ngầm. Sau khi mẫu phi mất, những người còn sống sót rút về đó, chờ ngày tái xuất. Ta nhìn bản đồ, đường đi bị phong tỏa bởi quân biên phòng, và một vùng gọi là địa vực Tử Vân nơi từng là chiến trường cổ, đầy khí tức tử vong. Ta sẽ đi, nhưng không thể đi như một hoàng tử. Ta cần một thân phận khác. Lạc Tuyết Linh gật đầu. Ta đã chuẩn bị xong. Từ giờ, người là Vân Hàn, thương nhân từ Tây Vực. Đêm trước khi khởi hành, Tiểu Lục mang đến một mảnh giấy là mật báo từ một cung nữ thân cận trong điện hoàng hậu. Hoàng hậu đã sai người mai phục tại địa vực Tử Vân. Nếu người đi, sẽ bị phục kích. Ta cười lạnh. Bà ta nghĩ ta sẽ đi một mình. Ta quay sang Ảnh Tử, triệu tập 3 người giỏi nhất còn lại của Ẩn Các. Ta muốn họ đi cùng. 3 ngày sau, tại biên giới Tây Vực, ta, Lạc Tuyết Linh và 3 sát thủ của Ẩn Các cải trang thành đoàn thương nhân. Trên lưng ngựa, ta cảm nhận rõ khí tức tử vong từ địa vực Tử Vân nơi từng là chiến trường của 3 quốc gia, nay chỉ còn xương trắng và gió lạnh. Cẩn thận, đây là nơi dễ bị phục kích nhất. Lạc Tuyết Linh gật đầu. Ta đã bố trí trận pháp ẩn ảnh. Nếu có kẻ đến gần, chúng ta sẽ biết. Giữa địa vực Tử Vân, một tiếng gió rít lên, rồi im bặt. Ta nhíu mày. Có người. Từ phía xa, hơn 10 bóng đen xuất hiện, toàn thân bịt kín, khí tức sát thủ rõ rệt. Là người của hoàng hậu, sát thủ của Cấm Ảnh vệ. Ta giơ tay. Không được manh động. Để ta nói chuyện. Ta bước lên, đối mặt với kẻ cầm đầu. Truyền lời đến hoàng hậu, nếu bà ta muốn giết ta, hãy tự mình đến. Sai kẻ khác, chỉ tổ mất mạng. Tên cầm đầu cười lạnh. Ngươi nghĩ mình là ai? Ta vận khí, thi triển Tử Huyền Băng Ảnh, rồi tung ra Phá Ảnh Quyết, một chiêu công kích cấp trung, đánh văng 3 tên sát thủ. Ta là người mang lệnh bài Ẩn Các, là người kế thừa của Lạc Tâm,
là kẻ sẽ khiến các ngươi phải quỳ xuống. Tên cầm đầu biến sắc, rút lui. Cả toán sát thủ biến mất như chưa từng tồn tại. Tối hôm đó, tại Vạn Cốt Lâm, ta đứng trước một cánh cổng đá phủ đầy dây leo. Trên cổng, biểu tượng hoa sen 8 cánh khắc sâu vào đá dấu hiệu của ẩn các. Một giọng nói vang lên từ trong bóng tối. Ngươi là ai? Ta giơ lệnh bài. Ta là Triệu Vân Hiên, con trai của Lạc Tâm, người kế thừa ẩn các. Im lặng, rồi cánh cổng mở ra. Vào đi, người của chúng ta đang chờ tại đại điện Vạn Cốt Lâm. Sau nghi lễ kế thừa, ta đứng trên bậc đá cao nhất, nhìn xuống hàng chục người quỳ dưới chân mình. Họ là những tàn binh, những sát thủ từng bị triều đình truy sát, những kẻ sống sót sau cuộc thanh trừng của hoàng hậu. Nhưng giờ đây, họ là lưỡi dao trong tay ta. Từ hôm nay, ẩn các không còn là cái bóng của quá khứ, mà là lưỡi kiếm của tương lai. Ta giơ cao lệnh bài hoa sen hợp nhất, ánh sáng tím từ nó phản chiếu lên gương mặt từng người không còn là ánh mắt của kẻ sống sót, mà là ánh mắt của chiến binh. Mục tiêu đầu tiên, điện thái tử, nhưng không phải để giết, mà để cắt đứt móng vuốt của hắn. Cùng lúc đó, tại điện thái tử, Triệu Vân Minh ngồi trong thư phòng, trước mặt là viên huyết ảnh ngọc, một vật cấm kỵ, luyện từ máu của trăm người, có thể triệu hồi một sát thủ huyết ảnh từ cõi u linh, nhưng cái giá phải trả là sinh mệnh của người triệu hồi. Mẫu hậu, thứ này quá nguy hiểm, nếu thất bại. Hoàng hậu ngắt lời, ánh mắt lạnh như băng. Ngươi muốn ngai vàng hay muốn sống lâu? Một trong hai. Triệu Vân Minh siết chặt viên ngọc, ánh mắt lóe lên tia điên cuồng. Được, nếu hắn muốn chơi, ta sẽ cho hắn biết thế nào là địa ngục. Tại Vạn Cốt Lâm, trong mật thất thiên ảnh, Lạc Tuyết Linh trải ra một bản đồ chi tiết của hoàng cung, những điểm đỏ đánh dấu các mật thất, đường hầm và nơi cất giữ tài liệu mật của thái tử. Đây là nơi hắn giấu sổ sách về các khoản hối lộ, danh sách quan viên trung thành và cả kế hoạch ám sát mẫu phi năm xưa. Ta nhìn bản đồ, ánh mắt lạnh lẽo. Chúng ta sẽ không giết hắn, chúng ta sẽ lột trần hắn trước mặt hoàng thượng. Ảnh tử bước vào, mang theo một chiếc hộp gỗ. Đây là ảnh ấn, một loại phù chú có thể ghi lại hình ảnh và âm thanh. Chỉ cần đặt vào mật thất, mọi bí mật sẽ được phơi bày. Ta gật đầu, khởi hành ngay đêm nay. Nửa đêm, tại hoàng cung, 4 bóng đen lướt qua mái ngói như quỷ ảnh. Ta, Lạc Tuyết Linh và 2 sát thủ ẩn các đột nhập vào mật thất dưới điện thái tử. Trận pháp cảnh giới bị vô hiệu hóa trong tích tắc. Ta đặt ảnh ấn vào góc tường, rồi rút lui không một tiếng động. Xong rồi, giờ chỉ cần chờ hắn tự hủy diệt mình. Tại điện thái tử, cùng lúc đó, Triệu Vân Minh ngồi thiền, viên huyết ảnh ngọc lơ lửng trước mặt. Hắn cắn ngón tay, nhỏ máu lên ngọc. Một luồng khí đen bùng lên, xoay thành hình một bóng người không mặt, không hình, chỉ là sát ý thuần túy. Giết Triệu Vân Hiên, không để lại dấu vết. Bóng đen gật đầu, rồi tan vào không khí. Tại Vân Hiên cung, ta đang ngồi thiền thì cảm nhận được một luồng sát khí lạnh buốt như băng xuyên qua xương. Ta mở mắt và thấy bóng đen đang đứng trước mặt, không tiếng động, không hơi thở. Huyết ảnh, ta lập tức thi triển Tử Huyền Băng Ảnh, nhưng bóng đen xuyên qua lớp phòng ngự như không khí. Một chiêu phá ảnh quyết đánh ra, nhưng vô hiệu. Không thể dùng linh lực đối kháng, phải dùng ý chí. Ta nhắm mắt, dẫn linh lực vào tâm mạch, kích hoạt Tử Huyền Tâm Quyết tầng 2. Một luồng sáng tím bùng lên từ đan điền, bao phủ toàn thân. Ta không phải phế vật, ta là người kế thừa của Lạc Tâm, là chủ nhân của ẩn các. Ánh sáng tím va chạm với bóng đen, một tiếng nổ vang lên, cả hậu điện rung chuyển. Khi khói tan, bóng đen đã biến mất. Ta quỳ một gối, máu rỉ ra từ khóe miệng nhưng ta còn sống. Sáng hôm sau, tại điện Thiên Minh, triều đình tụ họp theo lệnh hoàng thượng, không khí căng thẳng, các đại thần xì xào. Tin đồn về cuộc kiểm tra tư cách hoàng tử vẫn chưa lắng xuống, thì một tin khác đã lan ra, mật thất của thái tử bị đột nhập. Hoàng thượng ngồi trên long tọa, ánh mắt sắc bén quét qua các hoàng tử. Triệu Vân Minh đứng bên phải, sắc mặt tái nhợt. Ta đứng bên trái, bình thản như nước. Trẫm nhận được mật báo, có kẻ đột nhập mật thất của thái tử. Triệu Vân Minh, ngươi có gì để nói? Thái tử cúi đầu, giọng run nhẹ. Thần, không rõ, có thể là kẻ thù bên ngoài. Ta bước lên một bước, giơ ra một ảnh ấn đã ghi lại toàn bộ hình ảnh trong mật thất. Thần xin trình lên bằng chứng. Trong mật thất của thái tử, có sổ sách ghi lại danh sách quan viên nhận hối lộ, kế hoạch ám sát mẫu phi Lạc Tâm và một vật cấm kỵ, huyết ảnh ngọc. Cả điện chấn động, các đại thần xôn xao, hoàng hậu biến sắc. Ngươi vu khống. Ta không đáp, chỉ đặt ảnh ấn lên bàn đá.
một luồng sáng tím hiện lên, chiếu ra hình ảnh rõ nét. Thái tử triệu hồi huyết ảnh, ra lệnh ám sát ta. Giọng nói, hình ảnh không thể chối cãi. Hoàng thượng siết chặt tay vịn long tọa, ánh mắt ông trầm xuống. Triệu Vân Minh, ngươi còn gì để nói? Thái tử quỳ xuống, mồ hôi túa ra như tắm. Phụ hoàng, thần bị hãm hại. Hoàng thượng không đáp, chỉ phất tay. Tạm giam thái tử, chờ điều tra. Hai thị vệ bước lên, áp giải Triệu Vân Minh ra ngoài. Hoàng hậu đứng bật dậy. Hoàng thượng, ngài không thể tin lời một kẻ từng là phế vật. Hoàng thượng quay sang ta, ánh mắt sâu thẳm. Triệu Vân Hiên, ngươi có gì để chứng minh mình xứng đáng? Ta quỳ xuống, giơ lệnh bài hoa sen. Thần là người kế thừa của Lạc Tâm, người từng cứu hoàng thượng khỏi ám sát. Thần không cần ngai vàng, thần chỉ muốn công lý cho mẫu phi. Hoàng thượng im lặng, rồi gật đầu. Tốt, từ hôm nay, ngươi sẽ được tham gia nghị sự cùng các đại thần. Nếu ngươi thật sự có tài tối hôm đó, tại Vân Hiên Cung. Lạc Tuyết Linh bước vào, ánh mắt sáng rực. Một bước lớn, nhưng chưa đủ. Hoàng hậu sẽ không dừng lại. Ta gật đầu, ta biết, nhưng từ giờ, ta không còn là kẻ bị động. Ta nhìn lên trời, ánh trăng sáng như gươm bạc. Ta là Triệu Vân Hiên, là người kế thừa của bóng tối, và ta sẽ viết lại vận mệnh của Đại Tần, 3 ngày sau khi thái tử bị tạm giam. Vân Hiên Cung trở thành nơi tụ họp của những ánh mắt từng lảng tránh. Các đại thần bắt đầu gửi thư thăm hỏi, các võ tướng từng trung thành với mẫu phi lặng lẽ xuất hiện. Ẩn các giờ không còn là truyền thuyết, mà là thế lực ngầm đang tái sinh. Ta ngồi trong hậu điện, trước mặt là Lạc Tuyết Linh và Ảnh Tử. Thái tử bị giam, nhưng hoàng hậu vẫn còn. Bà ta sẽ không để yên. Lạc Tuyết Linh gật đầu. Ta nhận được tin, hoàng hậu đã triệu tập thái sư Tạ Vân, người từng là cố vấn của hoàng thượng, nhưng nay đã về hưu. Bà ta muốn hắn ra mặt để xoay chuyển thế cục. Ta nhíu mày. Tạ Vân là người khôn ngoan, nhưng cũng là kẻ không có lòng chung. Nếu hắn trở lại, ta sẽ phải đối đầu với một ván cờ thật sự. Cùng lúc đó, tại điện hoàng hậu. Hoàng hậu ngồi trước bàn ngọc, ánh mắt lạnh lẽo. Triệu Vân Hiên đã bước ra ánh sáng, nhưng ánh sáng đó sẽ bị bóng tối của ta nuốt chửng. Tạ Vân bước vào, áo bào xám, tóc bạc nhưng ánh mắt vẫn sắc như kiếm. Ngài gọi ta là để cứu thái tử. Hoàng hậu gật đầu, không chỉ cứu, mà là đổi ván cờ. Tạ Vân cười nhạt, ta sẽ không cứu một kẻ thất bại, nhưng nếu ngài muốn ta dựng một người khác, ta sẽ cân nhắc. Tại điện Thiên Minh, hoàng thượng đột nhiên lâm bệnh, tin truyền ra như sét đánh giữa trời quang. Các đại thần hoảng loạn, quyền lực tạm thời được giao cho thái sư Tạ Vân theo chiếu thư đã ký từ năm trước. Ta nhận được tin từ Tiểu Lục, sắc mặt nàng tái nhợt. Điện hạ, hoàng thượng không tỉnh lại, và Tạ Vân đã ra lệnh phong tỏa Vân Hiên Cung. Ta siết chặt tay, bà ta đã ra tay. Tối hôm đó, tại mật thất Thiên Tĩnh, ta, Lạc Tuyết Linh và Ảnh Tử họp khẩn. Tạ Vân sẽ không giết ta, hắn sẽ cô lập ta, khiến ta mất ảnh hưởng, rồi dựng một hoàng tử khác lên thay thái tử. Lạc Tuyết Linh cau mày, người đó có thể là tam hoàng tử Triệu Vân Dương, kẻ luôn giữ thái độ trung lập, nhưng thật ra là tay chân của Tạ Vân. Ta gật đầu, ta không thể để hắn lên ngôi, nhưng ta cũng không thể ra mặt khi hoàng thượng còn hôn mê. Ảnh Tử đặt lên bàn một cuộn giấy. Đây là mật dược tâm mạch từng được mẫu phi dùng để cứu hoàng thượng khỏi độc. Nếu hoàng thượng bị hạ độc, đây là cách duy nhất để giải. Ta nhìn cuộn giấy, ánh mắt rực lửa. Ta sẽ vào điện Thiên Minh, ta sẽ cứu hoàng thượng, và ta sẽ lật đổ ván cờ của Tạ Vân. Đêm đó, tại Vân Hiên Cung, ta khoác áo choàng đen, lệnh bài hoa sen giấu trong tay áo. Trên bàn đá, cuộn mật dược tâm mạch được cất kỹ trong hộp ngọc. Lạc Tuyết Linh đứng bên, ánh mắt lo lắng. Điện Thiên Minh được canh gác bởi cấm vệ quân và trận pháp của Tạ Vân. Nếu người thất bại, ta cười nhạt, ta không có quyền thất bại. Ảnh Tử bước vào, mang theo một viên ngọc nhỏ. Đây là ảnh ngọc phân thân, có thể tạo ra một bản thể tạm thời, đánh lạc hướng trận pháp. Ta nhận lấy, gật đầu, khởi hành. Giữa đêm, tại điện Thiên Minh, trận pháp bao phủ điện như lưới ánh sáng. Ta kích hoạt ảnh ngọc, một bản thể mờ nhạt tách ra, lướt về phía cổng chính. Ngay khi trận pháp dao động, ta lẻn vào từ bên hông nơi có một mật đạo từng được mẫu phi sử dụng. Bên trong điện, hoàng thượng nằm bất động trên long sàng, sắc mặt ông tái nhợt, hơi thở yếu ớt. Bên cạnh là một thái y đang giả vờ điều trị, nhưng ta nhận ra hắn là người của Tạ Vân. Ta thi triển ảnh bộ quyết, lặng lẽ áp sát, điểm huyệt hắn rồi giấu vào góc tối. Thứ ngươi gọi là trị liệu,
thực chất là duy trì độc tính. Ta lấy mật dược tâm mạch, hòa vào nước ấm, rồi đỡ hoàng thượng dậy, truyền khí dẫn thuốc vào tâm mạch. Một khắc trôi qua, hai khắc. Rồi, hoàng thượng khẽ mở mắt. Vân, Hiên, ta quỳ xuống. Phụ hoàng, người đã bị hạ độc. Thái tử và Tạ Vân đang muốn thay thế người. Hoàng thượng gượng dậy, ánh mắt lóe lên tia tỉnh táo. Trẫm sẽ xử lý. Sáng hôm sau, tại Điện Thiên Minh, chiếu thư được ban ra, hoàng thượng đã hồi phục. Tạ Vân bị triệu kiến, Vân Hiên cung được gỡ phong tỏa. Các đại thần chấn động, hoàng hậu biến sắc, và trong bóng tối, một thế lực vừa thất bại nhưng chưa chịu chết. Tối hôm đó, tại mật thất Thiên Tĩnh, ta đứng trước bản đồ triều đình, ánh mắt lạnh lẽo. Tạ Vân sẽ không lùi bước, hoàng hậu sẽ không bỏ cuộc, nhưng ta cũng sẽ không dừng lại. Lạc Tuyết Linh đặt lên bàn một cuộn mật thư. Người từng phản bội mẫu phi đã xuất hiện. Ta nhìn tên trên thư, ánh mắt ta rực lửa. Vậy thì chương tiếp theo sẽ là phán xét tại mật thất Thiên Tĩnh. Lạc Tuyết Linh đặt lên bàn một cuộn mật thư, con dấu đã mờ nhưng vẫn nhận ra được ấn tín của nội thị giám năm xưa. Người từng phản bội mẫu phi là Ngụy Chính, từng là tổng quản nội thị, thân cận với mẫu phi nhất, nhưng hắn đã bán đứng bà cho hoàng hậu, đổi lấy chức vị và vàng bạc. Ta siết chặt tay, hắn còn sống. Có, hiện đang ẩn thân trong một ngôi chùa bỏ hoang ngoài thành, dưới thân phận hòa thượng giả. Ảnh Tử bước vào, ánh mắt lạnh lẽo. Ta đã cho người theo dõi, hắn vẫn liên lạc với người của hoàng hậu, có thể đang giữ một phần bí mật về cái chết của mẫu phi. Ta đứng dậy, khoác áo choàng đen. Ta sẽ đi gặp hắn, nhưng không phải để giết, mà để nghe lời thú tội cuối cùng. Đêm đó, tại chùa Vân Tịch, ngôi chùa hoang tàn, rêu phủ kín tượng Phật, gió rít qua những khe gỗ mục, mang theo mùi ẩm mốc và máu cũ. Ngụy Chính đang ngồi thiền giả, nhưng ánh mắt vẫn đảo quanh như rắn độc. Hắn nhận ra ta ngay khi ta bước vào. Nhị, hoàng tử. Ta không nói, chỉ đặt lệnh bài hoa sen lên bàn đá. Hắn tái mặt. Ngươi là người của Lạc Tâm. Ta là con của bà. Hắn run rẩy, lùi lại. Ta không có lựa chọn. Hoàng hậu ép ta. Nếu không, ta đã chết từ lâu. Ta rút ra một mảnh ngọc mật lệnh của mẫu phi, ghi lại lời dặn cuối cùng, nếu Ngụy Chính phản bội, hãy để hắn sống, cho đến khi con đủ mạnh để khiến hắn quỳ xuống. Ngươi sẽ không chết hôm nay, nhưng ngươi sẽ quỳ. Ta vận linh lực, ép hắn xuống bằng uy áp. Hắn gục đầu, nước mắt trào ra. Là ta đã mở cửa hậu điện cho sát thủ. Ta đã đánh cháo thuốc của mẫu phi. Ta là kẻ giết người. Ta thu lại lệnh bài, ánh mắt lạnh như băng. Từ nay, ngươi sẽ sống như một cái bóng. Mỗi ngày, mỗi đêm, đều phải nhớ rằng ngươi đã phản bội người duy nhất tin ngươi. Ta quay lưng, để lại hắn quỳ giữa nền đá lạnh, run rẩy như một kẻ đã chết từ lâu. Sáng hôm sau, tại Vân Hiên cung, ta ngồi trước bàn đá, ánh nắng đầu ngày chiếu qua rèm cửa. Lạc Tuyết Linh bước vào, nhẹ giọng. Ngươi đã tha cho hắn. Không, ta đã kết án hắn bằng sự sống. Ta nhìn lên trời, mây đang tụ lại phía chân trời, một cơn bão đang đến. Hoàng hậu sẽ không dừng lại, nhưng ta cũng vậy, và lần tới sẽ không còn ai được tha. 3 ngày sau khi Ngụy Chính quỳ gối, tin đồn về sự phản bội năm xưa lan khắp hậu cung, các đại thần bắt đầu chia phe rõ rệt. Một bên ủng hộ nhị hoàng tử người mang dòng máu Lạc Tâm, người đã cứu hoàng thượng khỏi độc. Bên còn lại vẫn trung thành với hoàng hậu và Tạ Vân, những kẻ đang cố dựng lên một người kế vị mới. Hoàng thượng, dù đã tỉnh lại, vẫn chưa hoàn toàn hồi phục, nhưng ông ra lệnh triệu tập phiên nghị sự đặc biệt nơi tất cả hoàng tử, đại thần và trưởng lão hoàng tộc phải có mặt. Trẫm muốn nghe ai xứng đáng kế vị. Tại Điện Thiên Minh, không khí căng như dây đàn. Tạ Vân ngồi bên phải hoàng thượng, ánh mắt sắc như dao. Hoàng hậu không xuất hiện, nhưng ai cũng biết bà đang giật dây từ hậu cung. Triệu Vân Dương tam hoàng tử bước lên trước, hắn cúi đầu, giọng điềm đạm. Phụ hoàng, thần không cầu ngai vàng, nhưng nếu được giao phó, thần nguyện tận trung. Một câu nói tưởng như khiêm nhường, nhưng lại là lời mời gọi quyền lực. Ta bước lên sau hắn, không cúi đầu, không vòng vo, thần không cầu ngai vàng, nhưng thần sẽ không để kẻ khác dùng ngai vàng để che giấu tội ác. Cả điện lặng ngắt. Tạ Vân nhíu mày, một vị đại thần đứng dậy. Nhị hoàng tử, ngài có bằng chứng gì cho thấy tam hoàng tử không xứng đáng? Ta giơ tay, một sát thủ ẩn các bước vào, đặt lên bàn một cuộn thư mật tín giữa Tạ Vân và Triệu Vân Dương, bàn về việc xử lý nhị hoàng tử nếu hoàng thượng băng hà.
Hoàng thượng mở thư, sắc mặt trầm xuống. Tạ Vân, ngươi còn gì để nói? Tạ Vân đứng dậy, ánh mắt không hề sợ hãi. Thần chỉ làm điều cần thiết để bảo vệ Đại Tần. Nếu để một kẻ mang dòng máu của Ẩn Các lên ngôi, triều đình này sẽ chìm trong bóng tối. Ta tiến lên một bước, ánh mắt như lưỡi kiếm. Không, triều đình này đã chìm trong bóng tối từ khi mẫu phi ta bị giết. Ta chỉ là người, mang ánh sáng trở lại. Bên ngoài điện, một tiếng nổ vang lên, khói đen bốc lên từ phía hậu cung. Một cung nữ chạy vào, mặt tái mét. Hoàng hậu đã tự thiêu trong điện Từ Ninh. Cả điện chấn động. Tạ Vân lùi lại một bước, sắc mặt trắng bệch. Không, không thể nào. Hoàng thượng nhắm mắt, một giọt lệ rơi xuống. Ván cờ đã kết thúc. Tối hôm đó, tại Vân Hiên cung, ta ngồi một mình, trước mặt là lệnh bài hoa sen. Lạc Tuyết Linh bước vào, nhẹ giọng. Người đã thắng, nhưng có thật là người muốn lên ngôi? Ta im lặng một lúc, rồi đáp. Ta không cần ngai vàng, ta chỉ cần công lý cho mẫu phi và một Đại Tần không còn bị bóng tối thao túng. 3 ngày sau phiên nghị sự, Hoàng thượng vẫn chưa tuyên bố người kế vị. Triều đình rơi vào trạng thái giằng co. Các đại thần ủng hộ ta bắt đầu gây áp lực. Nhưng ta biết ngai vàng không chỉ là một chiếc ghế, nó là xiềng xích, là máu, là trách nhiệm. Lạc Tuyết Linh bước vào hậu điện, mang theo một mật thư. Người của Ẩn Các tại biên giới phía Bắc vừa gửi tin, một thế lực ngoại bang đã bắt đầu di chuyển. Ta mở thư, dòng chữ viết bằng mực đỏ. Thiên Lang Quốc, kẻ thù cũ của Đại Tần, từng bị Ẩn Các truy sát, đang tập hợp quân đội. Mục tiêu, biên giới phía Bắc. Ta siết chặt tay. Chúng biết Đại Tần đang loạn. Chúng muốn thừa nước đục thả cá. Tại điện Thiên Minh, Hoàng thượng triệu tập phiên nghị sự khẩn. Sắc mặt ông đã tái nhợt, giọng nói yếu ớt. Thiên Lang Quốc đã vượt biên. Trẫm không thể ra trận. Đại Tần cần một người đủ mạnh để giữ vững Giang Sơn. Cả điện lặng ngắt. Các đại thần nhìn về phía ta. Tam hoàng tử cúi đầu, không nói. Tạ Vân đã bị giam. Hoàng hậu đã chết. Ta bước lên, quỳ một gối. Thần không cầu ngai vàng, nhưng nếu Đại Tần cần một thanh kiếm, thần sẽ là kiếm. Hoàng thượng gật đầu, ánh mắt rưng rưng. Triệu Vân Hiên, từ hôm nay, ngươi là thái tử Đại Tần. Tối hôm đó, tại Vân Hiên cung, ta ngồi một mình, trước mặt là lệnh bài hoa sen và chiếu thư phong thái tử. Lạc Tuyết Linh bước vào, ánh mắt phức tạp. Người đã bước lên ngai vàng, nhưng người có sẵn sàng đánh đổi? Ta nhìn nàng, giọng trầm xuống. Ta không chọn ngai vàng, ta chọn Đại Tần. Nếu phải đánh đổi, ta sẽ đánh đổi chính mình. Sau lễ phong thái tử, ta không có thời gian để tận hưởng vinh quang. Tin từ biên giới phía Bắc dồn dập kéo về. Thiên Lang Quốc đã vượt qua Trường Phong Quan, chiếm 3 trấn nhỏ và đang tiến sát Thạch Môn, cửa ngõ vào Đại Tần. Tại điện Thiên Minh, Hoàng thượng triệu tập phiên nghị sự quân sự. Các tướng lĩnh tranh cãi, các đại thần hoang mang. Nhưng tất cả đều nhìn về ta, người vừa được phong thái tử, người từng bị gọi là phế vật, nay là hy vọng cuối cùng. Ta đứng dậy, giọng trầm nhưng dứt khoát. Thần xin lĩnh ấn soái, dẫn quân ra Bắc. Một vị tướng già đứng lên, ánh mắt nghi ngờ. Thái tử chưa từng ra trận. Ta nhìn ông, không giận, chỉ đáp. Thái tử chưa từng ra trận, nhưng người từng là vô địch thế gian đã trở lại. Tối hôm đó, tại Vân Hiên cung, Lạc Tuyết Linh trải ra bản đồ chiến sự. Ảnh tử mang đến danh sách các tướng lĩnh từng trung thành với mẫu phi, những người bị giáng chức, lưu đày hoặc đang ẩn mình. Nếu người muốn thắng, không thể chỉ dựa vào quân triều đình. Người cần những kẻ từng bị lãng quên. Ta gật đầu, tập hợp họ. Trong bóng tối, chúng ta sẽ dựng lại một đạo quân, không phải để giành vinh quang, mà để bảo vệ Đại Tần. 3 ngày sau, tại cổng thành phía Bắc, ta khoác chiến bào đen, lệnh bài hoa sen đeo bên hông, đứng trước 3 vạn quân. Gió thổi tung áo choàng, ánh mắt ta quét qua từng người, không phải để gieo sợ hãi, mà để truyền ý chí. Các ngươi từng nghe ta là phế vật, nhưng hôm nay ta là thái tử, không phải vì ngai vàng, mà vì Đại Tần cần một thanh kiếm. Nếu ta chết, hãy chôn ta ở biên giới. Nếu ta sống, ta sẽ đưa các ngươi trở về trong Khải Hoàn. Tiếng hô vang trời. Đạo quân bắt đầu hành trình, không phải chỉ là chiến dịch, mà là cuộc phản công của một vương triều từng bị bóng tối nuốt chửng. Tại Thạch Môn, biên giới phía Bắc, gió lạnh quất vào mặt như roi sắt. Ta đứng trên đỉnh đồi, nhìn xuống doanh trại Thiên Lang Quốc đang đóng quân dưới thung lũng. Cờ đen thêu đầu sói bay phần phật. Chúng không đến để đàm phán, chúng đến để nuốt chửng Đại Tần. Lạc Tuyết Linh cưỡi ngựa tiến đến, ánh mắt nghiêm trọng. Thám báo của Ẩn Các đã xác nhận
Thiên Lang có một nữ tướng tên Lang Cơ, từng là ám vệ của mẫu phi. Ta khựng lại. Ám vệ? Nàng từng được mẫu phi cứu sống, nhưng sau khi mẫu phi chết, nàng biến mất, nay trở thành tướng quân của Thiên Lang. Ta siết chặt tay, nếu nàng còn giữ lòng chung, ta sẽ gặp nàng, nếu không, ta sẽ giết nàng. Đêm đó, tại doanh trại tiền tuyến, ta lặng lẽ rời doanh trại, chỉ mang theo lệnh bài hoa sen. Đến giữa thung lũng, một bóng người xuất hiện, áo giáp bạc, mặt che khăn, ánh mắt như băng tuyết. Ngươi là Triệu Vân Hiên? Ta gật đầu. Còn nàng là Lang Cơ. Nàng gật nhẹ. Ta từng là người của Lạc Tâm, nhưng Đại Tần đã giết bà ấy. Ta giơ lệnh bài. Ta là con của bà. Ta không đến để xin tha. Ta đến để hỏi, nàng muốn báo thù hay muốn công lý? Lang Cơ im lặng, rồi nàng rút ra một mảnh ngọc tín vật của mẫu phi, khắc hình hoa sen bị nứt. Nếu ngươi thật sự muốn thay đổi Đại Tần, ta sẽ không giết ngươi. Nhưng nếu ngươi thất bại, ta sẽ là người kết thúc triều đại này. Ta gật đầu. Vậy thì, hãy để chiến trường quyết định. Sáng hôm sau, trận Thạch Môn bắt đầu. Hai bên giằng co, nhưng nhờ ẩn các, ta đã bố trí trận pháp Tử Vân Liên trận khiến quân Thiên Lang rơi vào thế bị chia cắt. Lang Cơ dẫn quân phản công, nhưng ta đích thân ra trận, thi triển Tử Huyền Băng Ảnh tầng 3, đánh tan cánh quân chủ lực. Cuối cùng, Lang Cơ bị vây giữa trận. Ta không giết nàng, chỉ nói: nếu nàng còn tin vào mẫu phi, hãy rút quân. Đại Tần sẽ không tha thứ, nhưng ta sẽ không để máu đổ vô nghĩa. Lang Cơ nhìn ta hồi lâu, rồi nàng phất tay quân Thiên Lang rút lui. 3 ngày sau chiến thắng tại Thạch Môn, đại quân trở về trong tiếng hò reo, cờ hoa phủ kín hoàng thành, dân chúng tung hô tên thái tử như một vị thần sống. Nhưng ta biết chiến thắng trên chiến trường chỉ là khúc dạo đầu, ván cờ thật sự vẫn nằm trong bóng tối. Tại Vân Hiên cung, Lạc Tuyết Linh bước vào, sắc mặt nghiêm trọng. Có người gửi đến một cuộn thư từ Tây Vực, người đó tự xưng là ngự y Lạc Tường, từng là ngự y riêng của mẫu phi. Ta mở thư, nét chữ run rẩy nhưng rõ ràng. Thái tử, người không phải con ruột của hoàng đế, người là huyết mạch cuối cùng của Vân tộc, hoàng tộc bị diệt vong 30 năm trước. Tim ta như ngừng đập một nhịp. Mẫu phi không phải phi tần thật sự, bà là công chúa Vân tộc, được gả vào Đại Tần để cầu hòa, nhưng sau khi Vân tộc bị diệt, bà bị ép đổi tên, đổi thân phận và sinh ra người. Ta siết chặt cuộn thư, ánh mắt tối lại. Vậy nên, ta bị phong ấn kinh mạch từ nhỏ, không phải vì yếu đuối, mà vì ta mang dòng máu bị triều đình sợ hãi. Tại Điện Thiên Minh, hoàng thượng triệu ta vào, ông ngồi trên long tọa, ánh mắt mệt mỏi nhưng sâu thẳm. Con đã biết rồi. Ta không phủ nhận. Vì sao người giấu con? Vì ta muốn con sống. Nếu triều đình biết con mang huyết mạch Vân tộc, con đã chết từ khi còn trong nôi. Ta nhìn ông, giọng trầm xuống. Vậy ta là gì? Một công cụ, một con cờ để cân bằng quyền lực. Hoàng thượng im lặng, rồi ông nói: con là hy vọng cuối cùng của Đại Tần, không phải vì huyết thống, mà vì con dám chống lại bóng tối. Tối hôm đó, tại mật thất Thiên Tĩnh, ta ngồi một mình, trước mặt là 2 lệnh bài, một của ẩn các, một của Vân tộc được giấu trong hộp ngọc mẫu phi để lại, chỉ mở ra khi ta đạt đến cảnh giới Tử Huyền tầng 4. Lạc Tuyết Linh bước vào, ánh mắt phức tạp. Người là người của Đại Tần hay là người của Vân tộc? Ta đáp, không do dự. Ta là người của mẫu phi, là người của công lý. Nếu Đại Tần không xứng đáng, ta sẽ thay đổi nó. Sau khi thân thế được hé lộ, tin đồn lan khắp hoàng thành, thái tử Triệu Vân Hiên là hậu duệ của Vân tộc, hoàng tộc từng bị Đại Tần diệt vong. Các đại thần bắt đầu chia rẽ, một số ủng hộ ta vì tài năng và công lao, một số khác bắt đầu thì thầm về nguy cơ phản quốc. Tại Điện Thiên Minh, hoàng thượng triệu tập phiên nghị sự kín. Triệu Vân Hiên, con có gì để nói về thân thế? Ta bước lên, giọng bình thản. Thần là con của Lạc Tâm, là người mang dòng máu Vân tộc, nhưng thần cũng là người đã cứu hoàng thượng, đánh bại Thiên Lang và giữ vững Đại Tần. Một đại thần đứng dậy, ánh mắt sắc như dao. Nhưng nếu một ngày huyết mạch Vân tộc trỗi dậy, liệu người có quay lưng với Đại Tần? Ta nhìn thẳng vào ông. Nếu Đại Tần còn công lý, ta sẽ bảo vệ. Nếu Đại Tần bị bóng tối thao túng, ta sẽ là người thắp lại ánh sáng. Lạc Tuyết Linh bước vào, mang theo một mật thư. Có một nhóm đại thần đang bí mật liên kết với tàn dư của Tạ Vân. Họ muốn phế truất người, dựng một hoàng tử khác lên thay. Ta siết chặt tay. Vậy là ván cờ chưa kết thúc. Ảnh tử bước ra từ bóng tối. Ta đã cho người theo dõi. Họ sẽ họp tại phủ thái sư cũ vào đêm mai.
Ta gật đầu, ta sẽ đến, nhưng không phải để nghe họ nói, mà để kết thúc. Đêm hôm sau, tại phủ thái sư, ta cải trang, cùng 3 sát thủ ẩn các đột nhập vào hậu viện. Trong đại sảnh, hơn 10 đại thần đang bàn bạc. Triệu Vân Hiên là hậu duệ Vân tộc, nếu hắn lên ngôi, đại tần sẽ bị xóa tên. Chúng ta phải hành động trước khi hoàng thượng tuyên bố kế vị. Ta bước ra, ánh mắt lạnh như băng. Các ngươi không cần chờ hoàng thượng, ta đã đến. Tối hôm đó, tại Vân Hiên cung, cả sảnh chấn động, một người rút kiếm, nhưng ta đã thi triển Tử Huyền băng ảnh, khóa toàn bộ lối thoát. Các ngươi không phải đại thần, các ngươi là phản thần. Ta không giết họ, chỉ để lại một mật lệnh do hoàng thượng ký cho phép ta xử lý nội loạn. Từ giờ, bất kỳ ai chống lại công lý sẽ không còn là người của đại tần. Sau khi âm mưu phản quốc bị dập tắt, hoàng thượng triệu ta vào điện Thiên Minh, sắc mặt ông đã yếu đi nhiều, nhưng ánh mắt vẫn sáng rõ. Vân Hiên, con đã biết hết rồi, về mẫu phi, về Vân tộc, về cả ta. Ta quỳ xuống, không nói. Ông thở dài. Ta từng là người ra lệnh diệt Vân tộc, nhưng ta không biết rằng trong số họ có người như Lạc Tâm. Ta không xứng làm cha con, nhưng nếu con còn tin vào đại tần, hãy thay ta giữ lấy nó. Ta ngẩng đầu, giọng trầm xuống. Thần không cần tha thứ, chỉ cần một cơ hội để thay đổi. Cùng lúc đó, tại hậu cung, một cung nữ chạy vào Vân Hiên cung, mặt tái nhợt. Điện hạ, có người đột nhập điện Thiên Minh. Ta lập tức thi triển ảnh bộ quyết, lao về phía điện. Trong bóng tối, một bóng đen đang áp sát Long Sàng là một sát thủ của Huyết Ảnh môn, tổ chức từng bị ẩn các truy sát, nay được Tàn Dư triều cũ thuê để ám sát hoàng thượng. Ta tung ra phá ảnh quyết, đánh văng hắn khỏi điện, nhưng hắn cười lạnh. Ngươi tưởng giết ta là xong, Vân tộc sẽ không bao giờ được lên ngôi. Ta không đáp, chỉ thi triển Tử Huyền tâm quyết tầng 4, đánh tan sát khí, rồi đâm thẳng vào tâm mạch hắn không để lại đường sống. Sáng hôm sau, hoàng thượng tuyên bố trước triều đình, từ hôm nay, thái tử Triệu Vân Hiên sẽ nắm quyền nhiếp chính, thay mặt thiên tử điều hành triều chính. Các đại thần cúi đầu, không ai phản đối, không ai dám. Ta bước lên điện, ánh mắt quét qua toàn bộ triều đình. Từ hôm nay, đại tần sẽ không còn là nơi của bóng tối, mà là nơi của công lý, của trí tuệ và của những kẻ dám đứng lên. Tối hôm đó, tại mật thất Thiên Tĩnh, Lạc Tuyết Linh đặt lên bàn một cuộn thư được gửi từ biên giới phía Nam. Có một người sống sót cuối cùng của Vân tộc đang tìm người mang lệnh bài hoa sen. Ta nhìn lên trời, ánh trăng sáng như gươm bạc. Vậy thì, chương tiếp theo sẽ là sự thật cuối cùng. Tại điện Thiên Minh, sau lễ tuyên bố nhiếp chính, triều đình lặng như tờ. Các đại thần cúi đầu trước thái tử mới không phải vì danh vị, mà vì uy tín và thực lực. Nhưng trong lòng họ vẫn còn một câu hỏi chưa ai dám nói ra: liệu một người mang dòng máu Vân tộc có thể thật sự bảo vệ đại tần? Ta nhìn khắp đại điện, ánh mắt không còn là của một hoàng tử từng bị gọi là phế vật, mà là của một người đã bước qua máu, lửa và phản bội. Ta biết các vị còn nghi ngờ, nhưng hãy nhớ, ta không chọn dòng máu mình mang, ta chỉ chọn con đường mình đi. Nếu đại tần cần một người giữ kiếm, ta sẽ là kiếm. Nếu đại tần cần một người giữ đạo, ta sẽ là người đầu tiên bước lên. Tối hôm đó, tại Vân Hiên cung, Lạc Tuyết Linh đứng bên cửa sổ, ánh trăng chiếu lên gương mặt nàng. Người đã bước vào trung tâm của ván cờ, không còn đường lui. Ta gật đầu, giọng trầm xuống. Ta không cần đường lui, ta chỉ cần một con đường đi tới, dù phải bước qua xác kẻ thù hay bóng tối của chính mình. Nàng nhìn ta, ánh mắt dịu lại. Vậy thì, ta sẽ đi cùng người, dù phía trước là ngai vàng hay vực thẳm. Ở một nơi xa, biên giới phía Nam, một người áo xám, tóc bạc, tay cầm hộp ngọc khắc hình hoa sen, đang cưỡi ngựa hướng về hoàng thành. Vân Hiên, cuối cùng con cũng đã lớn. Đã đến lúc con biết sự thật cuối cùng về mẫu thân con. Thái tử Triệu Vân Hiên chính thức nắm quyền nhiếp chính. Âm mưu phản quốc bị dập tắt. Dòng máu Vân tộc được thừa nhận. Và một người sống sót cuối cùng mang theo di thư của Lạc Tâm đang tiến về hoàng cung, mang theo sự thật cuối cùng có thể thay đổi lịch sử đại tần. 3 ngày sau khi nắm quyền nhiếp chính, triều đình tạm yên, các phe phái im tiếng, nhưng trong lòng ta, một cơn bão đang hình thành, bởi vì người ấy, người sống sót cuối cùng của Vân tộc đã đến. Tại mật thất Thiên Tĩnh, ta gặp ông trong bóng tối, một lão nhân tóc bạc, áo xám, tay cầm hộp ngọc khắc hình hoa sen. Ta là Vân Trạch, cữu cữu của mẫu phi Lạc Tâm. Khi Vân tộc bị diệt, ta là người duy nhất thoát khỏi cuộc thảm sát. Ông đặt hộp ngọc lên bàn, bên trong là một cuộn lụa đã ngả màu di thư của mẫu phi.
Nếu con đọc được thư này, nghĩa là con đã sống sót và đã đủ mạnh để biết sự thật. Con không phải là công cụ của Đại Tần, cũng không phải là kẻ báo thù cho Vân tộc. Con là cầu nối giữa hai triều đại, giữa bóng tối và ánh sáng. Nếu một ngày Đại Tần mục nát, hãy đốt nó, nhưng nếu còn hy vọng, hãy cứu nó. Ta siết chặt cuộn thư, lòng như có lửa đốt. Mẫu phi, người không muốn ta trả thù, người muốn ta lựa chọn. Tại Điện Thiên Minh, Hoàng thượng triệu tập phiên nghị sự, sắc mặt ông đã yếu, giọng nói khàn đặc. Triệu Vân Hiên, con có nguyện ý kế vị, trở thành hoàng đế Đại Tần. Cả triều đình nín thở, ta bước lên, ánh mắt không còn dao động. Thần, không cầu ngai vàng, nhưng nếu Đại Tần cần một người để tái sinh, thần nguyện gánh lấy. Không phải để cai trị, mà để thay đổi. Hoàng thượng gật đầu, ánh mắt rưng rưng. Vậy thì, trẫm truyền ngôi cho con. Từ hôm nay, con là tân đế Đại Tần. Ối hôm đó, tại Vân Hiên cung, Lạc Tuyết Linh quỳ trước ta, dâng lên thanh kiếm tổ truyền của Ẩn Các. Người đã là hoàng đế, nhưng người vẫn là chủ nhân của bóng tối. Ta nhận lấy kiếm, ánh mắt nhìn về phương Bắc. Từ hôm nay, Đại Tần sẽ không còn là triều đại của máu và dối trá, mà là triều đại của công lý, của trí tuệ và của những kẻ dám đứng lên. Sau lễ đăng cơ, triều đình Đại Tần bước vào thời kỳ cải cách. Ta ban chiếu xóa bỏ các luật lệ hà khắc do hoàng hậu từng áp đặt, phục hồi danh dự cho những gia tộc bị vu oan và chính thức tái lập Ẩn Các như một cơ quan tình báo độc lập dưới quyền hoàng đế. Lạc Tuyết Linh trở thành trưởng sự Ẩn Các, còn Ảnh Tử được phong làm thống lĩnh ảnh vệ. Nhưng khi ánh sáng vừa lóe lên, bóng tối đã bắt đầu chuyển mình. Tại Điện Thiên Minh, một mật báo được đưa đến. Bệ hạ, biên giới phía Tây xuất hiện dị tượng, trời đất rung chuyển, linh khí đảo loạn, dân chúng gọi đó là vực huyễn hồn. Ta cau mày, vực huyễn hồn từng là nơi Ẩn Các phong ấn một thế lực cổ xưa. Lạc Tuyết Linh bước vào, sắc mặt nghiêm trọng. Theo ghi chép của mẫu phi, đó là nơi giam giữ huyễn tộc, một chủng tộc từng thao túng linh trí con người, khiến cả triều đại trước Đại Tần sụp đổ. Ta siết chặt tay, nếu chúng trở lại, Đại Tần sẽ không chỉ mất ngai vàng, mà sẽ mất cả linh hồn. Tối hôm đó, tại mật thất Thiên Tĩnh, ta triệu tập toàn bộ tàn dư của Ẩn Các, cùng các cao thủ từng bị lưu đày. Trên bản đồ, ta khoanh vùng vực huyễn hồn nơi linh khí đang biến dạng. Ta không thể chỉ là hoàng đế, ta phải là người đầu tiên bước vào bóng tối. Nếu huyễn tộc thật sự trở lại, ta sẽ là người phong ấn chúng một lần nữa, hoặc chết cùng chúng. Sau lễ đăng cơ, Triệu Vân Hiên chính thức trở thành hoàng đế Đại Tần. Triều đình bước vào thời kỳ cải cách, các luật lệ cũ bị xóa bỏ, Ẩn Các được tái lập và những gia tộc từng bị vu oan được phục hồi danh dự. Nhưng khi ánh sáng vừa lóe lên, thì bóng tối cổ xưa bắt đầu chuyển mình. Tại Điện Thiên Minh, một mật báo được đưa đến, vực huyễn hồn tại biên giới Tây vực xuất hiện dị tượng, linh khí đảo loạn, trời đất rung chuyển. Lạc Tuyết Linh bước vào, sắc mặt nghiêm trọng. Theo ghi chép của mẫu phi, đó là nơi từng phong ấn huyễn tộc, chủng tộc có khả năng thao túng linh trí con người. Nếu chúng trở lại, ta siết chặt thanh kiếm tổ truyền của Ẩn Các, thì Đại Tần sẽ không còn là một đế chế, mà là một giấc mộng bị điều khiển. Tối hôm đó, tại mật thất Thiên Tĩnh, ta triệu tập toàn bộ tàn dư của Ẩn Các, cùng các cao thủ từng bị lưu đày. Trên bản đồ, ta khoanh vùng vực huyễn hồn nơi linh khí đang biến dạng. Ta không thể chỉ là hoàng đế, ta phải là người đầu tiên bước vào bóng tối. Nếu huyễn tộc thật sự trở lại, ta sẽ là người phong ấn chúng một lần nữa, hoặc chết cùng chúng. Ở một nơi xa, trong vực huyễn hồn, một bóng người đứng giữa sương mù tím, tay cầm mảnh ngọc khắc hình hoa sen bị vỡ. Triệu Vân Hiên, hậu duệ của Lạc Tâm, ngươi đã lên ngôi, nhưng ngươi có đủ mạnh để chống lại chính ký ức của mình.